他们的地方。来，咱们赶紧。Con yêu à? Hả? Được heo à? Hả? Con đi hãy hứa nè. Được heo à? Hả? À chị? Ôi nhắm toàn là xoay này chứ mẹ như nhắm. Có cho khách sâu kìa tới hư. Hả? Cho nó bay yên hôn nó quay. Ô, nó mẹ. Mất thịt lấy mẹ nó ồn. Có ló tiêu con nó sẽ bèo. Con đi vào chỗ tiêu nó sẽ bèo. Người ta ngồi à? Không đâu. 缝了1个多小时，终于不哭了。他的不舒服都想去上学，像我们以前小时候能偷懒就偷懒，都不想去上学。等一下还要带他去看一下，又咳嗽。姐姐去上学我，他不跟你玩我怎么办？点头做什么？哦，他不要啊，他不要你去上学。